hiện tại đang tích lũy một cái mô hình tam giác nhỏ nhỏ ở đây. Đó, nhìn ở khung 4 giờ nó sẽ rất là rõ, 1 giờ thì nó không rõ lắm, nhưng mà 4 giờ thì nhìn rất là rõ, đúng không ạ? Đây mình sẽ kèm như vậy. Đó, và với một con tam giác như vậy thì thông thường nhé, là nó sẽ tích lũy và nó giảm. Không biết là nó có giảm hay không, nhưng mà hiện tại với những con tam giác mà nó bị co lại và đang cùng hướng so với xuống ngược hướng so với xuống giảm như vậy thì thường nó sẽ có một pha giảm mạnh. Đó, thì mình đang tính toán là như vậy, còn thực tế như thế nào thì mình phải quan sát thêm. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh Nguyễn Bảo Lĩnh Official của mình. Đó, hôm nay là ngày thứ 6, ngày 24 tháng 10 năm 2025. Đó, và mình sẽ làm video phân tích thị trường Forex chia sẻ cho mọi người và chia sẻ cho mọi người dựa trên góc nhìn cá nhân của mình, dựa trên những quan điểm cũng như là kinh nghiệm của mình, chia sẻ cho mọi người về xu hướng, điểm entry vào lệnh, tin tức và tất cả những cái gì xung quanh Forex, chia sẻ để mọi người có thêm góc nhìn và chúng ta kết hợp với plan của mọi người làm sao chúng ta đưa ra được những cái điểm vào lệnh tối ưu nhất nhé. Và trong ngày hôm nay thì mọi người thấy là chúng ta sẽ có nhiều tin của đồng USD và những cái tin này nó xảy ra vào cùng một ngày. Bình thường nó CPI thì nó sẽ xảy ra vào ngày thứ tư, hoặc là cùng lắm thì nó sẽ chuyển đến ngày thứ năm. Tuy nhiên tháng này thì cái tháng mà chính phủ đóng cửa rất nhiều ngày, và thứ nhất là non farm không có, thứ hai là tin CPI nó dịch chuyển đến ngày thứ sáu, và kết hợp với PMI nữa thì những cái tin ngày hôm nay sẽ là tin rất là mạnh và chúng ta cần phải lưu ý vào tối nay nhé. Và tối nay thì mình sẽ mở Zoom, chúng ta sẽ cùng nhau Zoom và chiến đấu cái tin CPI này, và mình sẽ mở lúc 19 giờ 15 và chúng ta cùng nhau vào Zoom theo dõi mình nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi vào phân tích biểu đồ nến luôn, xem là ngày hôm nay thị trường sẽ chạy như thế nào. Đầu tiên là với con DXY này trước đã. Thì với DXY thì mọi người thấy là ngày hôm qua bắt đầu nó lại tạo đỉnh ở đây rồi. Nó tạo hai đỉnh, đúng chưa? Và bắt đầu đang có xu hướng là giảm tiếp. Đó, và với một cái xu hướng giảm tạo hai đỉnh như vậy thì nó khá là ok để cho xu hướng giảm. Tuy nhiên nó có một cái vấn đề xảy ra là nếu mọi người để ý quan sát kỹ ở đây ấy, thì chỗ này nó lại tạo ra một con 5 sóng. Mọi người thấy không ạ? Nó đang tạo ra một con 5 sóng. Thì mình đang không biết là liệu rằng cái con 5 sóng này thì nó sẽ tạo ra và nó sẽ đi như nào. Bởi vì thực ra là con này là con con này là một con ABC, đúng chưa? Đó, nó không hề rõ là con 5 sóng. Và đây lại con 5 sóng rõ ràng. Thế thì mình đang sợ là nó sẽ tức là cái con sóng hiệu chỉnh ở đây này, cả con này này. Đó, mình đang không biết là liệu rằng đây nó phải có sóng 4 không, hay là nó lại tạo ra một con chỗ này là con WXYZ, bởi vì nó đang bị sai với lại cái sóng của nó một chút. Ví dụ chỗ này nó 3 sóng nhá thì rất là dễ, bây giờ nó giảm luôn, nhưng mà chỗ này 5 sóng thì nó có thể sẽ đi một cái pha như thế này, nó lại giảm một nhịp nữa đấy, sau bắt đầu lại lên một nhịp nữa như vậy. Đó, tức là nó sẽ tạo ra một con sóng ABC lớn, nhưng mà đi như vậy thì chỗ này sóng lại bị sai, thành ra cái con sóng của con DXY hiện tại ở đây rất là khó đoán, nên mình sẽ tạm thời thì về mặt sóng mình sẽ bỏ qua để cho nó chạy một đoạn nữa đã, xem là đi kiểu gì. Mình sẽ phân tích dựa trên phân tích kỹ thuật bình thường thôi. Thì ở đây nó có mô hình hai đỉnh, đúng không ạ? Thì ít nhất ngày hôm nay nó sẽ về được hai đáy đã, và chúng ta sẽ theo dõi cái tin CPI tối nay thì con DXY đi như nào thì chúng ta mình có thể phân tích thêm được, được chưa? Ít nhất là ngày hôm nay sẽ về được cái vùng đáy này đã. Đó, còn về đáy này nó có phá được cái đáy hay không thì phụ thuộc vào lực của nó tại cái vùng đáy này như nào. Nếu mà nó phá được cái vùng đáy này thì nó thủng đi xuống thôi. Đó, còn không phá được thì lại quay ngược đi lên. Đó, thì chúng ta sẽ chờ xem phản ứng của cái vùng cản này như nào nhé. Còn ở đây thì nó đã phá cái vùng đáy ở đây rồi, tạo ra vùng BOS, tức là vùng phá qua đây rồi, và đây cũng có vùng gap, chắc là khả năng sẽ lấp được cái gap này thôi. Đó, thì lấp được cái gap này thì khả năng cao là nó sẽ đi xuống được cái vùng dưới này, để xem là thị trường nó đi tiếp theo như nào, rồi chúng ta sẽ có những cái plan tiếp theo cho nó nhé. Đó, thì đó là một con DXY. Chúng ta sẽ tập trung vào con vàng, chúng ta xem con vàng ngày hôm nay như thế nào. Rồi với con vàng thì chúng ta nhìn đến D trước đã nhá. Với đến D thì mọi người để ý là chúng ta có một cái pin 3 tiếp theo. Đó, chúng ta có hai cái pin 3 rồi, một cái pin 3 đỏ, một cái pin 3 xanh, đúng chưa? Và hai cây này là hai cây tích lũy, và tối nay chúng ta có tin tức nữa. Vậy thì chúng ta sẽ theo dõi xem ngày hôm nay thị trường vàng nó sẽ đi như nào, và cụ thể hơn ở chỗ khung nhỏ hơn nhé. Vào khung 4 giờ này, mọi người để ý con vàng này hiện tại đang tích lũy một cái mô hình tam giác nhỏ nhỏ ở đây. Đó, nhìn ở khung 4 giờ nó sẽ rất là rõ, 1 giờ thì nó không rõ lắm, nhưng mà 4 giờ thì nhìn rất là rõ, đúng không ạ? Đây mình sẽ kèm như vậy. Đó, và với một con tam giác như vậy thì thông thường nhé, là nó sẽ tích lũy và nó giảm.
Không biết là nó có giảm hay không, nhưng mà hiện tại với những con tam giác mà nó bị co lại và đang cùng hướng so với xuống ngược hướng so với xuống giảm như vậy thì thường nó sẽ có một pha giảm mạnh. Đó thì mình đang tính toán là như vậy, còn thực tế như thế nào thì mình phải quan sát thêm. Ở đây thì 4 giờ 1 giờ nó cũng đã phá qua khỏi cái đường, phá qua khỏi vùng tam giác đây rồi. Đó, 1 giờ phải bóp lại như vậy. Đó, 1 giờ đã phá qua khỏi tam giác rồi. Tuy nhiên để mà xác nhận được con vàng này nó giảm ấy thì nó phải phá được qua cái đáy đây này. Đó thì nó mới giảm được. Về thường với một con tam giác ấy, nó phải phá được qua cái đáy tạo đỉnh gần nhất. Đây là cái đáy tạo đỉnh gần nhất này. Nó phá được qua cái đáy này thì bắt đầu nó mới thủng vào này để giảm. Chứ còn nó không phá được đáy này thì chưa chắc đã giảm nha. Đó, tại vì nó đi sideways, đi ngang thì nó vẫn là phá trendline mà, đúng chưa? Nó không xác định được là nó sẽ tăng, thế nên là phá qua vùng 4.100 ở đây là con vàng này sẽ giảm tiếp và có thể sẽ quay về quét đáy. Đó thì đây là cái mà chúng ta cần phải lưu ý trong ngày hôm nay. Còn trừ trường hợp nếu bây giờ nó muốn tăng thì sao? Nó muốn tăng thì nó buộc phải phá được qua cái vùng 41610 ở đây, tại vì đây là cái đáy, cái đỉnh mà tạo đáy gần nhất của nó. Đó, nhận đỉnh này tạo đáy lớn của nó luôn, nên thành ra muốn phá được xuống giảm phải phá được cái đáy này thì nó mới bắt đầu yên tâm được. Ngày hôm qua thì nó chật vật mãi nó mới phá được cái vùng 01 ở đây, được chưa? Chật vật mãi mới phá được cái vùng này. Ngoài ra thì cái vùng ở đây, cái vùng cung cũ đây này, vùng 26 lên quanh từ 20 đến 26 ở đây mãi cũng mới phá được, thành ra là lực lên đây bắt đầu nó bị suy yếu dần rồi. Đó, tóm lại là để xác nhận được ngày hôm nay nó giảm hay tăng thì ta có hai mốc quan trọng. Một là mốc 4.100 ở đây, hai là mốc 4.160. Đây là để xác nhận tăng dài hạn nhé, và giảm dài hạn. Thực ra là giảm dài hạn thì nó không đúng đâu, mà nó giảm một đoạn biên độ lớn thôi. Tại vì có thể giảm ngày hôm nay và ngày mai nó quay lên 100 giá, 200 giá là chuyện bình thường, nhưng mà nói dài hạn thì nó không đúng lắm. Đó, mà nó chỉ là biên độ lớn, được chưa? Nó phải đúng từ như vậy thì mọi người mới hiểu được chính xác. Rồi, thế thì đấy là trong khung H4 và H1. Thế là trong khung nhỏ hơn chúng ta có bắt được lệnh hay không? Thì trong khung nhỏ hơn mọi người có thể kẻ cho mình một cái đường trendline ở đây. Sáng nay mình đã nhìn thấy rồi, mình sẽ tắt tạm cái chỗ này đi. Đó, để cho đỡ bị rối. Chúng ta có một cái đường trendline như vậy. Đó, và hiện tại thì cái đường trendline này đã bị gãy rồi, đúng chưa? Đâm lên rồi. Tuy nhiên thì nó đang bị quay ngược lại chỗ này, nên chưa chắc chỗ này đã lên được. Và để xác nhận tăng được thì mọi người nhớ phá đỉnh tạo đáy gần nhất, đây chính là cái vùng mà nó cần xác nhận này, 43. Đó, tức là tăng lên khỏi 43 được thì bắt đầu mình mới có niềm tin là vàng tăng. Còn chỗ này để nói là vàng tăng thì nó cũng hên xui lắm. Ở đây nó có cái đỉnh ở đây, nhưng mà cái đỉnh ở đây thì nó không tạo trendline, nó khá yếu, nên là chỗ này thì mình cũng chưa chắc về cái điểm mà để buy. Đó, nếu mà mọi người muốn buy con này thì chúng ta có thể chờ cây M15 này xanh, hoặc là chúng ta nên chờ là phá qua vùng 43 này, sau đó quay về test thì chúng ta buy lên nó sẽ an toàn hơn. Còn chỗ này thì rất là khó để phân tích, nói thật mọi người là như vậy. Ngoài ra chúng ta cũng có thể nhìn theo một cái xu hướng khác, đó là nhìn theo hình xu hướng ngang ở đây, là nó test lại đây, chỗ này có một cái đáy cũ này, đúng chưa? Đó, và đây là một cái đỉnh cũ, thì giá nó test lại cái vùng này mà nó không phá hoặc đóng một cái hai cây nến xanh lên trên này thì mọi người cũng có thể buy được. Đó, và SL ở dưới một hỗ trợ này thôi cũng khá ok, nhưng mà với cái tín hiệu này thì mình không có tin lắm. Đó, nên là chúng ta sẽ cẩn trọng hơn nhá. Đấy, nếu mọi người muốn buy thì mình vẫn mách cho mọi người một cái cách để vào lệnh nhá. Đấy, nếu ví dụ con này là đóng đến đỏ, được chưa? Đây, cái này M5 này nó đóng hẳn lên trên đi. Đó, thêm một cây M30 xanh nữa đi cho chắc. Đó thì chúng ta có thể buy và chúng ta SL ở dưới cái vùng demand cũ này. Cái vùng này là vùng supply cũ và bị phá rồi, thì bây giờ trở thành demand, đúng chưa? Thì chúng ta sẽ chờ đóng cái nến lên thoát khỏi hẳn cái vùng này, sau đó chúng ta có thể buy được. Nhưng mà chúng ta buy chỗ này lót nhỏ nha, tại vì xác nhận nó cũng chưa có nhiều đâu. Đây, chúng ta cứ buy lên TB trên này tạm đã, SL thì chúng ta bóp lại. Đó, tùy thuộc vào giá nó đóng cửa ở chỗ nào. Nói chung là SL chỗ này thì mọi người xác định cũng phải tầm 6 đến 8 giá, và TB chúng ta ăn được khoảng tầm từ 10 đến 12 giá, thế là cũng ok rồi. Tóm lại là khoảng 2R, nhưng mà nhớ đóng nến phải thoát ra khỏi vùng này nhá, thoát khỏi cái đỉnh 28 đây này, chứ nó mà đóng ở dưới 28 này thì không vào được lệnh đâu. Đó thì đấy là một con vàng mà mọi người tham khảo nhá. Về cả ngắn hạn, trung hạn và dài hạn thì mình đã chia sẻ cho mọi người rồi, được chưa? Rồi sang đến thị trường Bitcoin thì sao? Với Bitcoin thì đến D ngày hôm qua đóng như nào? Một cái đến D tăng mạnh,
được chưa? Và nó vẫn chạm vào trendline mà chưa phá. Thế thì con này thì đây là cái điểm mình nghĩ khá là sell khá là đẹp rồi, bởi vì chỗ này đã bóp được SL ngắn rồi này. Từ đây nếu một cái SL trên cái đỉnh này thì nó chỉ khoảng 150 pip. Đó, mình tính pip dễ hiểu nhá. Đó, 150 pip nó khoảng tầm 1.500 đô. Thì với con Bitcoin như vậy SL là quá là ngắn rồi, mà trong khi đó chúng ta sell về tận 8x thì chỗ này chúng ta phải, nếu mà về 8x gọi là về 9x đi, chúng ta có ăn được 2.000 pip, mà bỏ ra SL có 150 pip, kể cả 200 pip đi thì kèo này của mọi người cũng 10R, đúng chưa? Đó thì mọi người có thể thử, cái này tùy mọi người nhá. Tại vì mình chỉ chia sẻ góc nhìn cá nhân của mình thôi. Đó, mọi người tham khảo, nếu cảm thấy ok thì vào, đúng chưa? Và mình sẽ sell một cái lệnh Bitcoin ở chỗ này, trừ trường hợp khi nào Bitcoin nó đâm ngược lại vào cái trend đây thì mình stop loss và mình không đánh nữa. Đó, mình lại đứng ngoài mình chờ xem là liệu rằng tín hiệu tăng của nó có bền vững hay không. Nếu bền thì mình buy, có không bền thì thôi, mình lại chờ nó phá ngược lại thì mình sell tiếp. Đó, đấy là cái cách mà mình sẽ đánh, và mình luôn luôn dành thời gian nhiều để quan sát hơn là thay vì mình dành thời gian để vào lệnh. Nói thật với mọi người là nếu mà chúng ta đánh mà chúng ta cứ chỉ chăm vào lệnh thôi ấy, thì chúng ta sẽ bị thua rất nhiều. Nên chúng ta sẽ cố gắng là chúng ta sẽ đứng ngoài quan sát nhiều hơn, quan sát thật là kỹ, và cảm thấy nó thực sự ok, rất là tốt, plan nó đẹp rồi, hợp lý rồi, xác suất cao rồi thì chúng ta hãy vào. Còn nếu mọi người cứ cố mọi người vào nhiều lệnh thì mình nói thật mọi người là chúng ta chỉ đốt tiền thị trường này thôi. Đó, mà mọi người để ý mà xem, chúng ta vào nhiều lệnh có thắng được không ạ? Khó lắm. Chúng ta vào ít lệnh chất lượng thì nó mới mang lại hiệu quả, đúng không ạ? Giống như kiểu là mọi người đi kinh doanh cũng vậy thôi, chúng ta lựa chọn 1-2 sản phẩm, cái sản phẩm là thực sự tốt, nghiên cứu thật kỹ về sản phẩm đấy thì chúng ta mới có chiến lược cho nó, đúng không ạ? Đây sản phẩm nào cũng bán, sản phẩm nào cũng bán, chẳng khác gì cái tạp hóa cả, thì rất khó để một cái kinh doanh cho một cái doanh nghiệp, đúng không ạ? Thế chúng ta mở một tạp hóa cho nhanh, đúng chưa nào? Nên cái đấy là mấy cái mà mình muốn chia sẻ với mọi người để mọi người nhìn nhận nó một cách nghiêm túc thì mọi người kiếm được tiền ở thị trường này. Đó, thì đấy là kinh nghiệm của mình chia sẻ cho mọi người thôi, còn tùy mọi người nhá. Rồi, video của mình xin dừng lại ở đây và xin chúc tất cả mọi người một ngày mới chúng ta giao dịch thành công, gặt hái thật nhiều lợi nhuận ở thị trường forex này nhá. Xin chào mọi người, hẹn mọi người video lần sau.